of the establishment of diplomatic relations between Vietnam and Angieri will be started right now. Tôi xin được trân trọng thông báo rằng buổi lễ kỷ niệm 68 năm Quốc khánh của nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và Nhân dân và 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Angieri sẽ bắt đầu ngay sau đây. Present at the ceremony today, I have the honor to introduce and warmly welcome His Excellency Mr. Nguyễn Thanh Nghị, Minister of Construction, Co-Chair of the Vietnam-Angieri Joint Committee. Ngài Nguyễn Thanh Nghị, Bộ trưởng Bộ Xây dựng, Tổng Chủ tịch Phân ban Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Angieri. His Excellency Mr. Trương Quang Hoài Nam, Deputy Head of the Central Committee's Commission for External Relations of the Communist Party of Vietnam. Ngài Trương Quang Hoài Nam, Phó trưởng ban đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. His Excellency Mr. Saadi Salama, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the State of Palestine, Dean of the Diplomatic Corps in Vietnam. Ngài Saadi Salama, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhà nước Palestine, trưởng đoàn ngoại giao tại Việt Nam. Excellencies, Ambassadors, Ladies and Gentlemen, good evening. Thưa các vị đại sứ, đại biện, đại diện các đại sứ quán, thưa quý vị. On behalf of the Ambassador of Angieri in Vietnam, His Excellency Mr. Abdelhamid Boubazine, I wish you all a warm welcome to the reception of the ceremony of the 68th anniversary of the National Day of Angieri, the 1st November, and of the 60th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Vietnam and Angieri, 28 October 1962, 28 October 2022. Thay mặt cho ngài Abdelhamid Boubazine, đại sứ Angieri tại Việt Nam, tôi xin kính chúc quý vị có một buổi tối thật ý nghĩa trong khuôn khổ lễ kỷ niệm 68 năm Quốc khánh của nước Angieri và 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Angieri, 28 tháng 10 năm 1962, 28 tháng 10 năm 2022. And now, the national anthem of the People's Democratic Republic of Angieri, followed by the national anthem of the Socialist Republic of Vietnam. Và bây giờ sẽ là quốc ca nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và Nhân dân. Tiếp theo sau là quốc ca nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. May I now have the honor to introduce and invite His Excellency Mr. Abdelhamid Boubazine, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the People's Democratic Republic of Angieri to the Socialist Republic of Vietnam to deliver an opening remark. Sau đây tôi xin được trân trọng kính mời ngài Abdelhamid Boubazine, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và Nhân dân tại Việt Nam lên phát biểu chào mừng. Your Excellency Mr. Nguyen Thanh Nhi, Minister of Construction, Your Excellency Mr. Duong Quan Hoai Nam, Deputy Head of the Communist Party of Vietnam, Central Committee's Commission for External Relations,
Your Excellency Mr. Sadi Salama, Ambassador of Palestine and Dean of the Diplomatic Corps in Vietnam, Your Excellencies, dear representatives of diplomatic missions, dear Algerians and Vietnamese friends, ladies and gentlemen. It's a pleasure and a privilege for me to find myself celebrating for the first time our National Day in Hanoi, the beautiful capital of this hospitable land of Vietnam, to share an evening with the senior Vietnamese officials, their excellencies, the ambassadors, and distinguished guests. I would like to welcome His Excellency Mr. Nguyen Tan Nhi, Minister of Construction, and Mr. Thuong Quan Hai Na, Vice Chairman of the External Affairs Commission of the Communist Party of Vietnam, and to thank them and all of you for coming. Algeria is celebrating this year the 68th anniversary of the 1st November, the National Day. In fact, we have a double celebration tonight because we are celebrating at the same time the 60th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Algeria and Vietnam. Many people ask why the National Day of Algeria is not the Independence Day. It's just because the Algerian people considers himself free once he decided to start his revolution on the 1st of November 1954. The independence was only a matter of time. This Algerian revolution has put an end to the colonial order and was the starting point of the building of the modern state of Algeria. Historians, and especially the African peoples, pay tribute to this revolution, which defeated the colonialism and has an impact on the whole continent with the acceleration of the decolonization of the African continent. Indeed, the leaders of the Algerian Revolution have sworn on the 1st November of 1954 to help all peoples struggling for their freedom and their independence, and that's what we have done with Mozambique, Angola, Guinea-Bissau, Sao Tome and Principe, Cabo Verde, and also the ANC of South Africa. And that's why Algeria is supporting the right of the Palestinian people to a state within the borders of 1967 with Jerusalem as capital, and support the right of the Sahrawi people to self-determination through a referendum. 3 years after the election of President Abdelmajid Tebboune, the Algerians are satisfied with their choice. Indeed, President Tebboune pursues with force and conviction the construction of the new Algeria to which all Algerians aspire. The many reforms and programs he launched have been fruitful, with many achievements at all levels. He has honored his commitments by completing the promised reforms with the organization of local elections and the installation of the Constitutional Court, 2 stages preceded by the holding of legislative elections and the amendment of the Constitution, which limits the presidency to 2 terms. With regard to the economic component, Algeria will achieve a growth rate of 2.4% in 2022. In addition, the trade balance will record a surplus of more than $14 billion in 2022. The social character of the Algerian state has been reinforced, in particular with his decision to grant unemployment benefit to unemployed young people. These important advances have been made in a difficult context marked by the COVID-19 pandemic. The strong and effective return of Algeria to the international scene has been reflected by the role of Algerian diplomacy in the search for solutions for the 2 crises in Libya and Mali, and the organization of the Arab League Summit last week in Algiers. Ladies and gentlemen, 60 years ago, the 28th of October 1962, Algeria and Vietnam established their diplomatic relations. But the friendship between Vietnam and Algeria go back further in history. In the early 40s, Ho Chi Minh visited Algeria, and Vietnam was among the first countries
to recognize the provisional government of the Algerian Republic in 1958 and to open an embassy in Algiers just after our independence in 1962. What about the feelings of fraternity, solidarity, and trust that unite Algeria and Vietnam, and which has not yet been said? The fighting fraternity forged during the national liberation struggle of the Algerian people against colonialism, and the heroic struggle of the Vietnamese people against foreign occupation and to recover its sovereignty and territorial integrity. An active solidarity that neither the test of time nor geographical distance have ever denied, carried by the companionship in the support of the two countries to just causes around the world. The Algerian people has been also helped by many peoples around the world during his national liberation struggle. Support from those freedom fighters throughout the world had been highly appreciated by the Algerian people and thus become Algeria's friend forever. Among those who helped Algeria to recover its sovereignty and join the free nations were naturally our Vietnamese friends. The many activities and festivities marking the celebration of the 60th anniversary of the establishment Phát biểu. Thưa Ngài Abdelhamid Boubaziz, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và nhân dân cùng phu nhân. Thưa các vị đại sứ, đại biện và đại diện đoàn ngoại giao. Thưa toàn thể quý vị. Hôm nay chúng ta có mặt tại đây cùng các bạn Angieri vui mừng kỷ niệm lần thứ 68 Quốc khánh nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và nhân dân và lần thứ 60 ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và nhân dân. Nhân các sự kiện trọng đại này, tôi xin thay mặt chính phủ và nhân dân Việt Nam gửi đến chính phủ và nhân dân Angieri, đến ngài đại sứ, các bạn Angieri đang công tác tại Việt Nam lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Những ngày này cách đây 68 năm, nhân dân Angieri đã giành thắng lợi trong cuộc cách mạng ngày 1 tháng 11 năm 1954, mở ra kỷ nguyên mới trong lịch sử phát triển của Angieri, đưa đến sự ra đời của nước Cộng hòa Angieri Dân chủ và nhân dân. Là người bạn thân thiết của nhân dân Angieri, nhân dân Việt Nam luôn quan tâm theo dõi và vui mừng trước những thành tựu to lớn mà nhân dân Angieri anh em đạt được trong 68 năm qua. Angieri ngày nay đã trở thành một quốc gia hiện đại có nền chính trị ổn định, vị thế quốc tế ngày càng được nâng cao, nền kinh tế được Quỹ tiền tệ quốc tế dự đoán nằm trong nhóm tăng trưởng nhanh nhất khu vực Bắc Phi năm 2022, là một trong 10 nước xuất khẩu khí đốt lớn nhất thế giới và đứng thứ 2 ở châu Phi về dự trữ ngoại tệ. Nhân dịp này, Việt Nam chúc mừng Angieri đã thông qua hiến pháp sửa đổi tháng 1 năm 2021 và tổ chức thành công bầu cử quốc hội tháng 6 năm 2021, mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển của đất nước trong thời gian tới. Chúng tôi tin tưởng chắc chắn rằng với sự lãnh đạo sáng suốt của các nhà lãnh đạo Angieri, với bản lĩnh, trí tuệ và quyết tâm phi thường, nhân dân Angieri anh em sẽ gặt hái được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa, tiếp tục đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới. Thưa quý vị và các bạn, cùng chia sẻ khát vọng và lý tưởng cao đẹp về hòa bình, độc lập và tự do, nhân dân hai nước Việt Nam và Algeria từ lâu đã có mối quan hệ hữu nghị thắm tình anh em. Cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc Việt Nam với những tên tuổi vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp và chiến thắng Điện Biên Phủ đã được nhân dân Algeria anh em coi là nguồn sức mạnh cổ vũ to lớn để vùng lên đấu tranh giành độc lập dân tộc. Trong những tháng năm nhân dân Việt Nam đấu tranh thống nhất đất nước, Tổng thống Angieri Boubaziz đã tới thăm nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Việt Nam. Chính phủ và nhân dân Angieri đã dành sự ủng hộ tích cực cho Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế, nhiệt thành giúp đỡ Việt Nam trong quá trình tái thiết đất nước. Tình cảm gắn bó giữa nhân dân hai nước được ươm mầm từ tình bạn tốt đẹp giữa Tổng thống Abdelhamid
Wfvv và Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình, tới lớp thế hệ học sinh với mái trường trung học cơ sở hữu nghị Việt Nam Angieri đã, đang và sẽ là vốn quý cho mối quan hệ tốt đẹp lâu bền giữa hai nước. Ngày hôm nay, chúng ta vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước còn không ngừng được vun đắp bởi mối quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư đang phát triển nhanh chóng. Angieri là một trong những đối tác thương mại hàng đầu. Hợp tác dầu khí với Angieri là hình mẫu thành công của Việt Nam tại khu vực. Tại dự án này, năm 2015, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam đã dự lễ khánh thành, lắp đặt hệ thống khai thác dầu mỏ, đánh dấu bước phát triển mới trong quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước. Đến nay, Tổng công ty thăm dò và khai thác dầu khí Việt Nam đã và đang hợp tác cùng các đối tác Angieri và Thái Lan triển khai hiệu quả dự án này, đạt mốc khai thác 10 triệu thùng dầu vào năm 2017 và sẽ tiếp tục triển khai giai đoạn 2 của dự án liên danh thăm dò và khai thác dầu khí tại Angieri để đưa mức khai thác lên 40.000 thùng ngày. Thưa quý vị và các bạn, nhân dân Việt Nam luôn trân trọng, gìn giữ mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp đã gắn bó hai dân tộc Việt Nam Angieri trong suốt 60 năm qua. Nhân ngày lễ trọng đại này, tôi xin khẳng định Việt Nam luôn mong muốn mở rộng hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống nhiều mặt với Angieri vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, vì hòa bình và phát triển trong khu vực và trên thế giới. Nhân ngày lễ trọng đại này, tôi xin chúc nhân dân Angieri đạt được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng đất nước. Chúc quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Angieri ngày càng được củng cố và phát triển. Chúc sức khỏe Tổng thống Abdelmajid Tebboune và Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc. Chúc sức khỏe ngài đại sứ, phu nhân và các bạn Angieri đang công tác học tập tại Việt Nam. Chúc sức khỏe tất cả quý vị và các bạn. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you, Mr. President. Raise a toast together. And we would like to wish the brotherly Vietnamese people more success, prosperity, social progress, and we would like to express the best wishes for happiness and health to President Abdelmajid Tebboune and President Nguyễn Xuân Phúc, and to all our distinguished guests who honored us with their presence this evening. Long life Angerian-Vietnamese friendship. Hôm nay được nhận lời mời của Tổng lãnh sự quán đại diện cho liên đoàn của chuyến đến dự. Đây là toàn quan cảnh của buổi tiệc. Bây giờ thì bắt đầu sau khi đại sứ và chính phủ chúc nhau thì tất cả là bắt đầu đối diện dự tiệc. Đấy, mời tất cả anh em người yêu buffet là dự tiệc của chính phủ rất là ok, tuyệt vời không? Thank you so much. Đại sứ And đang ở trên. finally, when we have the honor to request His Excellency Mr. Nguyễn Thanh Nghị, His Excellency Ambassador Abdelhamid Boubazine, representatives of parties, commission and ministries, ambassadors, chargés d'affaires, representatives from embassies and international organizations to go to the stage for the photo session. Đấy, cả nhà anh em xem để ủng hộ cho kênh Mạnh BN nhé. Thỉnh thoảng mình đi đâu dự tiệc hay gì thì mình sẽ quay cho tất cả anh chị em của chúng ta. Đấy. Rất là đẹp. Tí nữa hai lãnh đạo biểu xong.